Ngày 25 tháng 9 tại New York, Ngoại trưởng Triều Tiên Ri Jong Ho trả lời phóng viên rằng Tổng thống Trump là người khiêu chiến trước. Ông Ri tuyên bố, cả thế giới đều biết Mỹ chính là nước tuyên chiến trước với Bình Nhưỡng. Ngoại trưởng Triều Tiên khẳng định, một khi lời tuyên chiến được đưa ra, Bình Nhưỡng có quyền sử dụng mọi biện pháp ngăn chặn cần thiết. Trong số những quyền này, Triều Tiên được phép bắn hạ máy bay ném bom chiến lược của Mỹ ngay cả khi nó không bay trong không phận Triều Tiên, ông Ri nhấn mạnh. Cáo buộc của Bình Nhưỡng bị Washington coi là vô lý. Phát ngôn viên Nhà Trắng Heather Sanders nói, chúng tôi không hề tuyên chiến với Triều Tiên. Phát ngôn này thật vô lý. Trước đó, một lá thư ngỏ từ Triều Tiên gửi cho một số quốc gia trên thế giới, khẳng định lời tuyên bố của ông Trump hủy diệt toàn bộ Triều Tiên là sự xúc phạm ghê gớm tới người dân Triều Tiên và là lời khiêu chiến trực diện tới Bình Nhưỡng, theo hãng tin KCNA. Căng thẳng Mỹ-Triều Tiên đang lên cao sau khi Bình Nhưỡng liên tiếp thử bom nhiệt hạch và tên lửa trong tháng 9. Mỹ trả đũa bằng lệnh trừng phạt nhắm vào Triều Tiên và điều máy bay ném bom chiến lược B-1B tới vùng trời thuộc bán đảo Triều Tiên. Hai bên liên tục có lời lẽ khiêu khích lẫn nhau, thậm chí khẳng định sẵn sàng chiến tranh nếu cần thiết. Nga, Trung Quốc kêu gọi các bên bình tĩnh, giải quyết mâu thuẫn bằng biện pháp hòa bình, tránh gây căng thẳng không đáng có. Cảm ơn quý vị đã xem. Xin hãy like, comment và đăng ký kênh miễn phí để nhận video mới nhất mỗi ngày.